Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình chia sẻ một món bún với cách nấu cực kỳ đơn giản dành cho những bạn bận rộn. Không cần mất nhiều thời gian nấu, nhưng mình vẫn có được một tô bún ngon lành, đầy đủ dinh dưỡng cho cả nhà. Nào, mời các bạn cùng vào bếp làm ngay với mình nha. Món bún hôm nay nguyên liệu cũng khá là đơn giản thôi các bạn. Hành tím nè, tỏi, hành lá, hành tây, sả, ớt, cà chua và không thể thiếu đó là thịt bò. Gia vị nêm nếm thông thường ai cũng có sẵn trong bếp như hạt nêm, muối, đường, một ít bột ngọt và tiêu. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình băm nhỏ khoảng 3 củ hành tím vừa như thế này, mình đập dập ra ha. Mình băm to to cũng được, không cần phải quá nhuyễn đâu nha các bạn. Và khoảng 3 tép tỏi mình cũng đập dập sơ, rồi băm không cần nhuyễn quá đâu. Hành lá thì mình cắt khúc phần đầu hành, còn phần lá hành thì mình cắt nhỏ nha. Hành tây thì mình dùng khoảng nửa củ, rồi mình cắt múi cau như thế này. Sả thì mình dùng từ 3 đến 4 tép, đập dập rồi mình cắt khúc như vậy để nấu lấy mùi thơm hết các bạn. Cà chua thì mình dùng từ 3 đến 4 trái cà chua lớn, cũng cắt múi cau như vậy ha. Nguyên liệu chính của món ăn hôm nay chính là thịt bò. Các bạn nên lựa thịt bò thăn nè, bò cạnh sườn hoặc là đùi cũng được, miễn sao là phần thịt tái nó mềm thì ăn mới ngon nha. Và bây giờ thì mình dùng dao bén ha, cắt thịt thật là mỏng nha các bạn. Nhớ là mình cắt theo xớ ngang, thịt sẽ mềm ngon hơn nha. Ở đây mình dùng thịt thăn đó các bạn. Và mình cắt xong thì mình cho qua dĩa để chút nữa mình tái chứ không cần phải ướp gì cả nha các bạn. Bây giờ đến phần nấu nước lèo rất là đơn giản. Mình cho vào nồi một muỗng canh dầu nè, rồi mình cho hành tỏi băm vào phi thơm lên. Tiếp theo thì mình cho sả cắt khúc vào, trộn phi lên cho sả nó nóng lên để ra tinh dầu đó các bạn, nó sẽ thơm hơn. Kế đến là hành tây cắt múi cau, mình cho vô luôn. Đảo đều cho mọi thứ nó dậy mùi thơm là được. Giờ thì mình cho vào 2 muỗng canh sốt cà chua, cho nước dùng nó có màu đẹp và có vị chua nhẹ. Nếu không có sốt cà chua hộp á, thì các bạn dùng 2 trái cà chua chín đỏ, băm nhuyễn rồi mình cho vào xào chung nha. Tiếp theo thì mình cho vào 1 muỗng cà phê ớt sa tế, tùy theo độ ăn cay mà các bạn cho nhiều hay là ít ha. Nhà mình thì dùng 1 muỗng cà phê thôi, nó the nhẹ là vừa ha. Tiếp đến thì mình cho vào đây là 1/4 phần cà chua đã cắt múi cau lúc nãy đó, khoảng 2 trái cà chua nha. Mình không cho hết liền đâu các bạn, vì cà chua nấu rất là nhanh nhũng. Phần này mình xào để cho nó ra mùi thơm trước á, chút nữa gần xong thì mình mới cho phần cà chua còn lại vào nha. Xào cho hỗn hợp nó hòa quyện và dậy mùi thơm là được. Rồi bây giờ mình sẽ đổ vào đây nè, 1 trái dừa tươi. Trái dừa to như vậy á, mình lấy được khoảng 600ml nước nha các bạn. Sau đó thì mình thêm khoảng 1,4 lít nước nữa, tổng cộng là 2 lít á. Các bạn cũng có thể dùng 1/2 nước dừa và 1/2 nước lọc cũng được luôn. Nêm vào nước lèo 2 muỗng canh hạt nêm. 1 muỗng canh đường phèn, 1 muỗng canh nước mắm và 1 muỗng cà phê bột ngọt. Một muỗng cà phê muối. Mình nấu sôi hỗn hợp này lên. Sau đó mình hạ lửa vừa cho nó sôi nhẹ để hành tỏi xả ra hết mùi thơm ha. Mình nấu khoảng 15 phút cho nguyên liệu ra hết chất thơm nha các bạn. Sau 15 phút thì các bạn vớt sả và một ít hành tây mình bỏ ra ha. Tiếp theo mình cho phần cà chua còn lại vào nồi.
Khuấy đều rồi mình nêm nếm lại cho vừa khẩu vị gia đình. Hạ lửa thật nhỏ và mình cho vào đây vài cái gốc hành lá lúc nãy đó. Vậy là nồi nước lèo bún với cách nấu đơn giản của mình đã xong rồi đó các bạn. Mình giữ nóng trên bếp, hạ lửa nhỏ cho nồi nước lèo sôi riu riu thôi ha. Bây giờ mình chuẩn bị tô bún nha. Cho bún tươi vào tô. Rồi mình lấy một ít thịt bò nè, để lên cái vá như vậy. Tùy ăn nhiều hay ít mà mình cho lượng thịt bò cho phù hợp nhé các bạn. Trụng nhanh trong nước lèo đang sôi, cho thịt nó tái bớt, rồi mình cho lại vào tô bún. Tiếp theo rắc hành lá lên trên, chan nước lèo cho ngập mặt bún. Mình thêm chút hành lá nữa ha. Rồi rắc thêm một ít tiêu cho thơm. Vài khoanh ớt cắt lát nữa. Vậy là mình thưởng thức được rồi đó các bạn. Mình mời các bạn nha. Thịt bò mềm ngọt vừa chín tái, ăn chung với sợi bún mềm dai, nước lèo chua chua ngọt ngọt thanh nhẹ, rất là hợp vị. Món này mình ăn sáng, ăn xế hoặc là thay cho bữa trưa để đổi vị cho cả nhà cũng ngon mà nhẹ bụng nữa. Đơn giản, không mất nhiều thời gian mà vẫn có được một món ngon đầy đủ dinh dưỡng. Chất đạm từ thịt bò nè, tinh bột từ bún, rồi vitamin từ cà chua. Dễ ăn mà cuốn lắm các bạn. Món này mình gọi là bún bò tái, có hợp lý không các bạn? Chắc chắn bạn nào chưa từng vào bếp vẫn có thể nấu được một nồi bún ngon lành như vậy. Chúc các bạn thành công và ngon miệng nhé. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới. Nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabìnhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình chia sẻ với các bạn một món ăn vừa ngon miệng, vừa đơn giản, đầy đủ chất dinh dưỡng và tiết kiệm thời gian, nuôi thịt bằm. Đặc biệt công thức này không cần hầm xương mà vẫn bảo đảm được nước dùng thơm ngon, đậm đà chỉ với những nguyên liệu dễ tìm và vài bước thực hiện nhanh gọn. Hãy cùng mình vào bếp, đừng quên nhấn like, chia sẻ và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những công thức nấu ăn hấp dẫn tiếp theo. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Món nuôi hôm nay mình không nấu bằng xương mà mình sẽ lấy vị ngọt từ tôm khô và các loại rau củ. Tôm khô này mình đã ngâm với nước nóng và rửa sạch. 2 củ cà rốt này mình tỉa hoa và cắt thành lát như thế này. Cho thêm bắp ngọt và củ cải trắng để nước dùng của mình được ngọt hơn nha. Để nước dùng được ngọt và thơm hơn, mình sẽ dùng hành tây và hành tím. Nướng hành tím và hành tây trong lò nướng khoảng 10 phút ở 180 độ C cho đến khi hành dậy mùi thơm là được. Với 400 g thịt bằm, mình ướp vào đây 1 muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng cà phê đường, nửa muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng cà phê dầu hào, một chút xíu bột ngọt, 1 muỗng cà phê nước mắm, thêm vào 1 muỗng cà phê hành và 1 muỗng cà phê tỏi băm nữa nha. Trộn đều cho thịt thấm gia vị. Mình cho nước vào nồi. Thêm tôm khô đã rửa sạch vào, 1 củ cải trắng cắt lát và bắp ngọt nữa. Cuối cùng mình cho cà rốt vào luôn. Cho vào đây 1 muỗng cà phê muối và 10 g đường phèn. Tổng cộng lượng nước mình cho vào đây là 4 lít nha các bạn. Đặt nồi lên bếp và nấu với lửa vừa cho đến khi nước sôi. Lúc này thì hành tây và hành tím cũng đã nướng xong. Mình cho vào nồi nước dùng luôn. Đậy nắp lại và hạ lửa nhỏ. Hầm nước lèo trong vòng 15 phút để cho các rau củ ra hết chất ngọt. Trong lúc chờ đợi nồi nước hầm thì mình sẽ đi xào thịt bằm. Dùng một cái chảo, cho dầu vào chảo và đợi cho dầu nóng. Mình cho hết chỗ thịt bằm vào và xào chín.
Trở lại với nồi nước lèo. Bây giờ rau củ cũng đã ra hết chất ngọt. Mình vớt tất cả các loại rau củ ra ha. Nhớ là chừa lại cà rốt và bắp ngọt để xíu nữa mình ăn cùng với nuôi luôn nha các bạn. Bây giờ cho vào đây một nửa số thịt bằm vừa xào lúc nãy. Để món nuôi được hấp dẫn hơn thì mình cho thêm nấm rơm. Ở đây mình không có nấm rơm tươi nên dùng nấm rơm hộp, bỏ phần nước bên trong đi, mình lấy nấm thôi nha. Rửa lại và cho vào trong phần nước lèo luôn. Bây giờ mình tiến hành nêm nước dùng luôn ha. Cho vào đây 2 muỗng canh rưỡi hạt nêm, 2 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng canh đường, 1 muỗng rưỡi cà phê bột ngọt, nửa muỗng cà phê muối. Khuấy đều lên. Sau đó nếm lại tùy theo khẩu vị gia đình mà các bạn nêm nếm cho phù hợp nha. Bây giờ thì bỏ thêm cà rốt lúc nãy vào và thêm một ít trứng cút nữa. Nấu cho nước dùng sôi khoảng 5 phút nữa. Nhớ hớt bọt nếu có để nước lèo được trong nha các bạn. Lúc này thì mình đi luộc nuôi luôn, cho 2 lít nước vào nồi. Nấu cho nước thật sôi, sau đó mình đổ hết nuôi này vào. Dùng muỗng hoặc là vá lớn mình khuấy đều để nuôi không bị dính vào nhau. Nấu trong khoảng 10 phút trên lửa vừa, thỉnh thoảng khuấy đều để nuôi chín và không bị dính đáy nồi nha. Các bạn có thể kiểm tra độ chín của nuôi. Nuôi chín tới sẽ có độ mềm nhưng vẫn giữ được độ dai nhất định. Khi nuôi đã chín thì mình đổ ra rây lọc để loại bỏ nước. Rửa nuôi dưới vòi nước lạnh và giữ cho nuôi không bị dính vào nhau. Nếu bạn không sử dụng ngay thì mình có thể trộn một chút dầu ăn hoặc là dầu tỏi phi để nuôi không bị dính vào nhau ha các bạn. Bây giờ thì món nuôi đã hoàn thành rồi, mình cùng trình bày ra tô và cùng thưởng thức thôi. Cho một ít nuôi vào tô, sau đó múc nước lèo nóng hổi chan lên. Thêm các topping ăn kèm như là trứng, nấm, tôm, thịt bằm, rau củ, cà rốt, bắp ngọt. Rắc thêm một chút hành lá, rau mùi, hành phi và vài lát ớt nếu thích. Các bạn có thể thay đổi hoặc là thêm bớt topping tùy theo nguyên liệu có sẵn trong nhà nha. Mời các bạn thưởng thức tô nuôi thịt bằm nóng hổi, bốc khói nghi ngút. Nuôi được luộc chín tới, mềm nhưng vẫn giữ được độ dai vừa phải, không bị nát. Thịt bằm xào chín tới, giữ nguyên được vị ngọt tự nhiên, đậm đà. Rau củ như cà rốt, bắp ngọt, nấu chín mềm vẫn giữ được màu sắc và vị ngọt thanh. Nước dùng đậm đà, ngọt ngào nhờ sự hòa quyện của thịt bằm và rau củ, không hề thua kém nước dùng nấu từ nước hầm xương đâu nha. Thêm cả nấm rơm giòn và ngọt nữa. Cách nấu này nhanh và đỡ tốn công. Lựa chọn hợp lý cho bữa sáng, bữa trưa hay tối, dễ làm và phù hợp với gia đình bận rộn. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi video và cùng mình tìm hiểu cách làm món nuôi thịt bằm ngon lành này. Hy vọng rằng công thức đơn giản này sẽ giúp bạn và gia đình có những bữa ăn thật ngon miệng và bổ dưỡng. Nếu bạn thấy thích video này, đừng quên nhấn nút like, chia sẻ để nhiều người cùng biết đến. Hãy bấm đăng ký kênh và nhấn vào cái chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ công thức nấu ăn của mình. Nếu có bất kỳ thắc mắc hay ý kiến nào, hãy để lại bình luận bên dưới. Mình rất vui được lắng nghe và trả lời. Chúc các bạn nấu ăn vui vẻ và thành công. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem. Bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.